Xin chào các bạn. Trong video này em sẽ nói về cách học ngôn ngữ của mình. Đầu tiên em nghĩ không có một cách học chọn tất cả mọi người và tất cả ngôn ngữ, nhưng mà thì có một cách phù hợp cho bản tảng và cho mỗi ngôn ngữ. Khi em đã học nhiều ngôn ngữ rồi, nhưng mà em sẽ nói về cách học tiếng Việt. Cho em rất quan trọng để có lớp học trên Italki một cách đều đặn. Tại vì cho em lớp học rất tốt để có nhiều động lực. Và thường xuyên em làm một hay hai lớp học một tuần. Bây giờ em làm một lớp học để luyện tập đọc báo với cô Tuyết. Và em cũng tham gia lớp học nói chuyện với cô Hiển và cô May. Cảm ơn cô. Số 2, em thích có một sách ngữ pháp tốt. Vì đầu tiên em nghĩ không cần học ngữ pháp như quá, nhưng mà phải một chút. Và sau đó nếu có cái gì em muốn hiểu tốt hơn, em có thể xem trong sách này. Số 3 là luyện tập từ vựng. Và từ vựng không vui em nghĩ, nhưng mà em thích sử dụng phương pháp Gold List. Nó là một phương pháp với danh sách từ vựng. Và em không viết danh sách, em không viết danh sách với từ vựng, nhưng mà em thử viết câu. Tại vì em nghĩ rất tốt để nhớ từ vựng. Và nếu không có động lực nhiều hơn em rất mệt mỏi. Em sẽ luyện tập với một vài ứng dụng điện thoại như Duolingo, mà mọi người biết về Duolingo phải không? Và em cũng sử dụng Drops và Quizlet, vì cô Tuyết làm cards cho em. Nhưng mà nó là nghiêm túc, em nghĩ. Và cũng quan trọng để có một số phương pháp vui để học ngôn ngữ. Vì nếu không vui sẽ không chính thức học.
em thích âm nhạc rất nhiều vì em nghe âm nhạc Việt không không phải là hàng ngày nhưng mà đều đặn. Và thỉnh thoảng em cũng hát bài hát em thích. Vì em nghĩ hát và nghe âm nhạc rất tốt để thói quen về âm của ngôn ngữ và cũng tốt hát để luyện tập nói âm mới. Em cũng thích nấu ăn vì em thích tìm công thức bằng tiếng Việt và dịch sang tiếng Anh và sau đó thử làm nó. Và cuối cùng em cũng thích sử dụng Netflix hay YouTube để xem chương trình bằng tiếng Việt. Em chưa hiểu ít hơn nhưng mà rất là vui. Và bây giờ em đang xem một chương trình TV nổi tiếng ở Việt Nam được gọi là Cao Nếp Cậu Tể. Và cũng em cũng tìm thấy một kênh YouTube được gọi là tiếng Việt làm cho người nước ngoài và có rất nhiều phỏng vấn interview với nhiều người khác nhau. Và em nghĩ rất là vui để học về văn hóa Việt Nam và cũng để nghe giọng khác nhau trong Việt Nam. Cảm ơn vì xem video này và em gặp các bạn vào video sau nhé. Tạm biệt.